Xin chào quý anh chị và các bạn đã quan tâm theo dõi các video của Khanh. Hôm nay Khanh trở lại với nhà mình một cái lý do rất là đơn giản, đó là tại sao quý anh chị lại chọn động cơ T8 Recharge thay vì động cơ B6 để tiết kiệm được 500 triệu trên cái chiếc xe XC90. Và động cơ T8 này nó sẽ xuất hiện ở trên XC60 cũng với khoảng cách 500 triệu. Vậy động cơ T8 có gì hay? Xin mời nhà mình theo dõi trong video nha. Các video của Khanh nếu nhà mình cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất. Đối với Volvo bán ra sẽ được đi kèm với gói bảo dưỡng miễn phí 3 năm có giới hạn km. Và miễn phí 3 năm thì mình sẽ được miễn phí tiền công, tiền vật tư, coi như 3 năm mình sẽ không tốn bất kỳ một chi phí nào về việc vận hành thay thế trên chiếc xe. Quý anh chị chỉ việc đổ xăng vào thôi. Riêng phiên bản T8 Recharge cho XC60, XC90 sẽ có thời gian bảo hành pin lên đến 8 năm. Và khi hết 8 năm, từng cell pin nào bị hư, quý anh chị chỉ cần thay phần cell pin đó thôi, không phải thay cả bộ pin. Như vậy sẽ làm giảm chi phí sử dụng của quý anh chị xuống rất là nhiều. Bây giờ Khanh sẽ đi vào chi tiết xem động cơ T8 Recharge có gì hay để quý anh chị có thể mua và sử dụng. Có gì hơn để quý anh chị cân đo đong đếm chọn T8 thay vì phải bỏ ra thêm 500 triệu lệch nhau, đúng không ạ? Động cơ T8 là một trong những công nghệ mang hơi thở của hiện đại. Khanh dùng từ hơi thở hiện đại đó là một chiếc xe hướng đến chiếc xe điện hoàn toàn, nhưng vẫn có một cái động cơ xăng để cho quý anh chị có thể sử dụng khi nào không có trạm sạc, khi nào đi vào những cái quãng đường rất là dài không phụ thuộc vào trạm sạc. Cũng giống như là quý anh chị có thể đi tất cả vùng miền tại Việt Nam mà không phụ thuộc vào trạm sạc. Quý anh chị có thể sử dụng động cơ T8 Recharge này ở chung cư không có trạm sạc, ở nhà phố có trạm sạc, ở bãi giữ xe có trạm sạc, ở bãi giữ xe không có trạm sạc, ở lề đường, vân vân. Có thể ở bất kỳ nơi nào một cái động cơ xăng sống được thì động cơ T8 Recharge này sẽ sống được. Như vậy mình sẽ không bị giới hạn về trạm sạc nữa, đúng không ạ? Một điều kế tiếp, động cơ T8 Recharge này sẽ có mức tiêu hao nhiên liệu 3 lít 100 cây. Tại sao Khanh chia sẻ như vậy 3 lít 100 cây? Bởi vì động cơ T8 Recharge quý anh chị sẽ đi được một quãng đường 50 km hoàn toàn bằng điện. Như vậy hàng ngày quý anh chị đi một quãng đường dưới 50 km mình chỉ việc sạc điện. Và vị trí sạc điện là đây. Đây là vị trí sạc điện, mình có thể sạc bằng điện 220V tại nhà. Còn nếu quý anh chị ở chung cư không có trạm sạc thì sao? Động cơ xăng sẽ tự động sạc vào khi phần pin dưới 30%. Như vậy quý anh chị sẽ không phụ thuộc vào trạm sạc. Và mình thích sạc lúc nào thì sạc, còn không thích sạc, quên thì động cơ xăng sẽ sạc. Và cụ thể cái chiếc xe này bên Khanh gần như chưa bao giờ sạc hết, bởi vì xe này đậu bãi và không có chỗ sạc. Quý anh chị thấy động cơ T8 Recharge này nó hướng đến một người dùng xe điện nhưng không phải phụ thuộc vào trạm sạc giống như một chiếc xe điện thuần điện, đúng không ạ? Rồi, động cơ T8 Recharge có thời gian bảo hành là 8 năm. Quý anh chị sẽ không phải lo lắng về cái chi phí thay pin. Sau một thời gian sử dụng, bộ pin mình sẽ thay từng cell pin nếu sau 8 năm phần pin mình nó bị chai. Không phải giống như những cái xe khác mà quý anh chị phải thay cả bộ pin. Chạy hàng ngày quý anh chị có thể chạy bằng chế độ điện hoàn toàn. Chế độ điện hoàn toàn sẽ giúp cho mình không tốn một giọt xăng nào hết. Chế độ điện hoàn toàn sẽ giúp cho mình đi qua chỗ ngập nước không bị thủy kích. Chế độ điện hoàn toàn sẽ giúp cho mình đi nhậu về khuya mà không sợ bị vợ la. Chế độ điện hoàn toàn sẽ giúp cho mình lái xe vào nhà mà không bị mùi. Bởi vì quý anh chị sợ mùi khi mà đậu xe trong nhà kính, quý anh chị sợ mùi khi đậu xe dưới hầm, vân vân. Đó là những cái ưu điểm của động cơ điện và kết hợp với động cơ xăng. Động cơ xăng kích hoạt khi nào? Kích hoạt khi động cơ điện có dung lượng dưới 30%, động cơ xăng sẽ kích hoạt. Và nó sẽ đóng vai trò là một cái máy phát điện để phát điện vào động cơ điện để giúp cho cái chiếc xe điện của mình nạp điện tiếp và mình sẽ chạy tiếp bằng động cơ điện. Động cơ xăng đáp ứng khi nào? Động cơ xăng sẽ đáp ứng khi quý anh chị tăng tốc mà động cơ điện không đáp ứng, động cơ xăng sẽ bơm vào thêm để cho công suất các chiếc xe này 407 mã, quý anh chị mỗi cú đạp là mỗi cú dính lưng.
Động cơ điện, quý anh chị tăng tốc sẽ không bị độ trễ và xe của mình sẽ ưu tiên tăng tốc khởi động tất cả bằng động cơ điện. Quý anh chị tăng tốc từ 0 cho đến km 100 gần như hoàn toàn bằng động cơ điện. Nếu động cơ điện không đủ thì động cơ xăng mới kích hoạt. Nói quá nhiều ưu điểm. Rồi, một cái ưu điểm nữa mà Khanh muốn gửi đến cho nhà mình, đó là động cơ điện khi quý anh chị đi một cái đường dốc dài giống như thả dốc đường đèo Đà Lạt, thả dốc đường hầm, thả dốc đường ở Sơn La, thả dốc đường ở Hà Giang, thì cái phần phanh đây, phần đĩa phanh của động cơ điện sẽ có nhiệt độ thấp hơn một chiếc xe động cơ xăng. Bởi vì khi mà phanh, động cơ điện nó sẽ thu hồi năng lượng và nó sẽ dùng cái hệ thống phanh từ để nó nạp năng lượng ngược lại cho bộ pin. Và hệ thống phanh từ đó nó sẽ giúp cho phần bố xe lâu mòn hơn. Chính vì vậy, cùng một chiếc xe, cùng một chu kỳ chạy, động cơ điện sẽ có chu kỳ thay bố phanh lâu hơn, bởi vì chạy hoài nó gần như không cần đến cái phanh cơ. Động cơ sẽ được phanh bằng hệ thống từ và sẽ an toàn hơn, bởi vì nhiệt độ của phanh nó sẽ không phát nhiệt quá cao. Chúng ta sẽ hạn chế tối đa cái tình trạng là sôi nước, sôi dầu phanh, vân vân. Đó là những cái an toàn khi quý anh chị sử dụng một động cơ điện. Đối với động cơ T8 Recharge, quý anh chị sẽ có một cái cảm giác lái, một cái âm thanh của một chiếc xe có công suất lớn mà chiếc xe điện hoàn toàn không đem lại được. Bởi vì khi quý anh chị chạy một chiếc xe điện hoàn toàn, nó giống như một chiếc xe đồ chơi, không có một âm thanh gì hết. Đôi khi một số anh chị nói nó buồn chán. Nhưng động cơ T8 Recharge này vẫn còn một cái động cơ xăng để cho quý anh chị đôi khi mình phấn khích, mình cần một cái âm thanh hú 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 của một cái động cơ lớn thì nó vẫn còn chất của động cơ xăng. Và với động cơ T8 Recharge, quý anh chị không phải đi thuê pin, bởi vì pin là của quý anh chị. Trên đây Khanh đã giới thiệu quá nhiều ưu điểm. Thì khuyết điểm của động cơ điện là gì? Động cơ điện cao tiền hơn động cơ xăng. Cụ thể là chiếc xe này là 4 tỷ 490 triệu. Trong khi động cơ B6 cũng có động cơ điện 1 tí, 3 tỷ 950 triệu, lệch nhau 500 triệu. Và đối với các chiếc xe XC60 động cơ điện T8 Recharge có giá bán là 2 tỷ 750 triệu. Trong khi động cơ xăng B6 chỉ có giá bán là 2 tỷ 220 triệu. Như vậy 500 triệu quý anh chị có xứng đáng không ạ? Khanh nghĩ xứng đáng. Cái thứ hai nữa, đối với động cơ điện, quý anh chị thường lo lắng về cái việc tiết kiệm nhưng sau đó bị thay pin với chi phí rất là cao. Thì giống như ban đầu Khanh chia sẻ, Volvo sẽ giải quyết cho mình. Động cơ điện của Volvo phần pin bảo hành 8 năm. Quý anh chị có chạy xe hết 8 năm không ạ? Nếu chạy xe hết 8 năm phần pin bị chai thì Volvo sẽ cho phép quý anh chị thay từng cell pin nhỏ, quý anh chị sẽ không phải thay một lần cả bộ pin. Như vậy sẽ làm giảm chi phí của quý anh chị rất nhiều. Và đối với động cơ T8 Recharge này, quý anh chị có thể đi cạn pin mà không phải lo lắng mình phải đem theo cục sạc dự phòng để cắm vào. Bởi vì có động cơ xăng nó sẽ sạc cho quý anh chị. Rồi, trên đây là những cái chia sẻ của Khanh về động cơ T8 Recharge. Lý do tại sao quý anh chị nên mua và không nên mua. Nên mua bởi vì quá nhiều ưu điểm. Không nên mua bởi vì cao hơn 500 và những cái chi phí thay thế. Và Volvo đã giải quyết cho quý anh chị cái phần chi phí thay thế cell pin. Cảm ơn quý anh chị đã theo dõi các video của Khanh. Mong rằng chia sẻ của Khanh sẽ mang lại hữu ích và sự lựa chọn tốt hơn. Bởi vì T8 Recharge là một trong những động cơ duy nhất trong phân khúc xe sang có động cơ điện. Và đối với Volvo, ngoài cái việc tiết kiệm chi phí vận hành thấp, bảo vệ môi trường, thì Volvo còn có những cái tính năng an toàn mà các hãng xe khác tại Việt Nam phân khúc xe sang chưa đem về. Đó là tính năng Adaptive Cruise Control, giữ khoảng cách so với xe phía trước. Xe phía trước dừng, Volvo dừng. Xe phía trước chạy nhanh, Volvo chạy nhanh. Giữ làn đường cho quý anh chị. Quý anh chị sẽ cực kỳ an toàn. Cảm ơn quý anh chị đã theo dõi các video. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở nhiều video sau. Bye bye.